Thưa quý vị và các bạn, do là năm đầu tiên sau khi các nước dỡ bỏ hầu hết hạn chế phòng chống dịch COVID-19 nên sự kiện chào đón năm mới 2023 rất được mong đợi trên phạm vi toàn cầu. Hơn 8 tỷ người dân ở khắp nơi trên thế giới đang chuẩn bị chào đón năm 2023 và vẫy chào tạm biệt 12 tháng đầy biến động của năm 2022. 신사숙녀 여러분, 대부분의 국가가 코로나19 제한 조치를 해제한 후 처음으로 맞이하는 2023년 새해 전야는 전 세계적으로 큰 기대를 모으고 있습니다. 전 세계 80억 명이 넘는 사람들이 2023년을 맞이하고 격동의 12개월이었던 2022년에 작별을 고할 준비를 하고 있습니다. Với sự khác biệt về nền văn hóa nên hoạt động chuẩn bị và đón chào năm mới ở mỗi nước mỗi khác. Từ chung lại, đây vẫn là dịp để mọi người cùng nhìn lại một năm cũ đã qua và hướng tới năm 2023 tốt đẹp hơn. Đêm nay, ngày 31 tháng 12, lễ hội đón chào năm mới 2023 sẽ diễn ra tại khắp các nơi trên thế giới. 문화적 차이로 인해 새해 준비와 축하 행사는 나라마다 다릅니다. 하지만 결국 새해는 모두가 지난 한 해를 되돌아보고 더 나은 2023년을 기대하는 날입니다. 오늘 밤 12월 31일 전 세계에서 새해 전야 축하 행사가 열릴 것입니다. Tại Anh, nhiệt độ được dự báo giảm xuống 9 độ C và tuyết có thể rơi dày tới 20 cm. Người Anh dự kiến sẽ đón năm mới trong không khí giá lạnh và đầy băng tuyết. Đây là lần đầu tiên sau 3 năm dịch bệnh bùng nổ, người dân Anh được đón giao thừa mà không phải tuân theo bất cứ hạn chế kiểm dịch nào. Các sự kiện đón chào năm mới đã được lên kế hoạch trên khắp đất nước, bao gồm lễ hội Hogmanay, bữa tiệc mừng năm mới của thành phố Edinburgh và màn trình diễn pháo hoa bán vé của London bên bờ sông Thames. 영국에서는 기온이 영하 9도까지 떨어지고 최대 20cm의 눈이 내릴 것으로 예보되었습니다. 영국인들은 춥고 눈 덮인 날씨 속에서 새해를 맞이할 것으로 예상됩니다. 이는 코로나19 팬데믹이 시작된 이후 3년 만에 영국 국민들이 격리 제한 없이 새해 전야를 보낼 수 있게 된 첫 번째 사례입니다. 에든버러의 새해맞이 축제인 하그머네이와 런던 템스강에서 열리는 유료 불꽃놀이 등 전국 각지에서 새해맞이 행사가 계획되어 있습니다. Trong khi đó, không khí đón năm mới tại quảng trường thời đại, thành phố New York, Mỹ cũng không kém phần náo nhiệt. Thời tiết giá lạnh cũng không thể ngăn được sự háo hức của người dân Mỹ lúc này. Một bức tường nguyện ước đã được dựng lên để người dân và du khách khắp nơi có thể đính lên những tờ giấy màu sắc ghi những điều mong ước của mình trong năm 2023. Đến hết ngày 29 tháng 12, hàng vạn mảnh giấy nhỏ này đã được thu lại để thả trên quảng trường thay cho pháo hoa trong thời khắc giao thừa. 한편 뉴욕 타임스 스퀘어의 새해 전야 분위기도 마찬가지로 활기 넘쳤습니다. 추운 날씨도 미국인들의 들뜬 마음을 식힐 수는 없었습니다. 시민들과 관광객들이 2023년에 대한 소망을 적은 색색의 종이를 붙일 수 있도록 소원벽이 세워졌습니다. 12월 29일까지 수만 장의 작은 소원 종이가 모여 자정 불꽃놀이 대신 광장 위로 뿌려졌습니다. Cũng trong dịp này, chương trình thả quả cầu pha lê vào đúng khoảnh khắc giao thừa cũng sẽ diễn ra, đánh dấu thời khắc chuyển giao giữa năm cũ và năm mới trên quảng trường thời đại. 또한 이날 자정 정각의 타임스퀘어에서 크리스탈 볼 낙하 행사가 열려 9년과 신년의 전환을 알릴 예정입니다. Tại Nga, các công trình chiếu sáng đón năm mới được trang hoàng lộng lẫy trên các tuyến phố trung tâm của thủ đô Moscow đã thu hút hàng nghìn người dân và du khách. Cơ quan vũ trụ Nga Roskomsomol mới đây đã phát một video ghi lại cảnh các phi hành gia Sergei Prokopy, Anna Kikina và Dmitry Petlin trang trí trạm vũ trụ quốc tế ISS để chào đón năm mới 2023. 러시아에서는 모스크바 중심 거리를 장식한 화려한 새해 장식이 수많은 시민과 관광객을 끌어모았습니다. 러시아 우주국 로스코스모스는 최근 우주 비행사 세르게이 프로코피에프, 안나 키키나, 드미트리 페텔린이 국제우주정거장 ISS를 장식하며 2023년 새해를 맞이하는 영상을 공개했습니다. Đêm ngày 31 tháng 12, Hàn Quốc sẽ nối lại lễ rung chuông vốn được tổ chức hàng năm để đón năm mới. 2 năm qua, nghi lễ truyền thống này đã bị gián đoạn do sự lây lan nguy hiểm của đại dịch COVID-19. Để tránh xảy ra tình trạng đám đông tụ tập,
Sự kiện dung chung năm nay sẽ được tổ chức đồng thời tại Bosingac, quảng trường Quan Hoam, quảng trường Đông Đam và được phát trực tuyến. Bên cạnh đó, chính quyền Seoul đã huy động tối đa lực lượng cùng khoảng 1.000 nhân viên an ninh. 오는 12월 31일 밤, 한국은 매년 새해맞이 종소리 행사를 재개합니다. 지난 2년간 코로나19 팬데믹 확산으로 인해 중단되었던 이 전통 행사는 올해는 대규모 인파 밀집을 피하기 위해 보신각, 광화문, 동대문에서 동시에 종소리 행사를 진행하고 온라인으로도 생중계할 예정입니다. 또한 서울시는 최대 1,000명의 보안 인력을 배치할 계획입니다. Về phần mình, thủ đô Paris của Pháp chuẩn bị cho màn bắn pháo hoa mừng năm mới đầy mong đợi kể từ năm 2019. Dự kiến, chương trình này sẽ kéo dài 10 phút và ước tính thu hút hơn 500.000 người thưởng ngoạn. Trong khi đó, chính quyền thành phố Jakarta của Indonesia đã đóng cửa hai tuyến đường chính là Sudirman và Tamrin để chuẩn bị cho sự kiện đêm không ô tô, đón chào năm mới 2023. Theo đó, tổng cộng sẽ có 8 sân khấu được xây dựng để tổ chức sự kiện đón giao thừa. Người dân nước này cũng được khuyến khích sử dụng các phương tiện công cộng trong đêm giao thừa. 한편 프랑스 수도 파리는 2019년 이후 처음으로 성대한 새해맞이 불꽃놀이를 준비하고 있습니다. 약 10분간 펼쳐질 이 불꽃놀이는 50만 명이 넘는 관객이 모일 것으로 예상됩니다. 반면 인도네시아 자카르타시 정부는 2023년 새해를 맞이하기 위한 차 없는 밤 행사를 위해 주요 도로인 수디르만과 탐린을 폐쇄했습니다. 새해맞이 행사를 위해 총 8개의 무대가 설치될 예정이며 시민들에게는 새해 전야에 대중교통 이용을 권장하고 있습니다. Mặt khác, các màn trình diễn pháo hoa ngoạn mục cũng dự kiến được tổ chức ở Singapore, London, Dubai và nhiều địa điểm nổi tiếng khác trên thế giới. 한편 싱가포르, 런던, 두바이 등 세계 여러 유명 지역에서도 화려한 불꽃놀이가 계획되어 있습니다. Trước đó, màn trình diễn đêm giao thừa của Sydney đã bắt đầu với màn pháo hoa rực rỡ giữa bầu trời đêm lúc 21 giờ, theo giờ địa phương, đánh dấu thời khắc năm mới đã sang. Sydney là một trong những thành phố lớn đầu tiên đổ chuông đón năm mới 2023 và được gọi là thủ đô đón giao thừa của thế giới. Biên giới Australia hiện đã mở cửa trở lại và hơn 1 triệu người hiện đã xếp hàng tại bến cảng lấp lánh của Sydney để chiêm ngưỡng khung cảnh 100.000 quả pháo hoa thắp sáng bầu trời phía nam nước này. 앞서 시드니에서는 오후 9시 현지 시간 밤하늘을 수놓은 화려한 불꽃놀이로 새해맞이 행사가 시작되었으며 이는 새해의 시작을 알리는 신호탄이었습니다. 시드니는 2023년을 가장 먼저 맞이하는 주요 도시 중 하나이며 세계 새해맞이의 수도로 알려져 있습니다. 호주 국경이 다시 개방되면서 100만 명이 넘는 사람들이 시드니의 아름다운 항구에 모여 남쪽 하늘을 수놓는 10만 발의 불꽃놀이 장관을 감상하고 있습니다. Theo ngay sau Sydney là màn trình diễn pháo hoa bùng nổ trên bầu trời Melbourne, Australia, trên nền nhạc sống. Trước đó, Tonga, Samoa và Kiribati là những nơi đầu tiên trên thế giới chào đón năm 2023 và mặc dù chỉ cách Samoa 1 giờ bay, hòn đảo American Samoa chậm hơn 25 giờ, sẽ là một trong những nơi cuối cùng bước vào năm mới 2023. 시드니에 이어 멜버른, 호주, 상공에서는 라이브 음악에 맞춰 화려한 불꽃놀이가 펼쳐졌습니다. 그에 앞서 통가, 사모아, 키리바티는 세계에서 가장 먼저 2023년을 맞이한 곳 중 하나였습니다. 그리고 사모아에서 비행기로 불과 1시간 거리에 있는 미국령 사모아는 25시간이나 시차가 있어 가장 늦게 2023년 새해를 맞이하는 곳 중 하나가 될 것입니다.